Hiện tượng sao mộc Phạm Thái Tuế hé lộ vận mệnh u ám của Trung Quốc năm 2025 kinh hãi. Lời tiên tri gây sốc. Sao mộc Phạm Thái Tuế, vận mệnh Tập Cận Bình năm 2025 sẽ ra sao? Bước sang năm 2025, có nhiều dự đoán về sự thay đổi quyền lực tại Trung Quốc. Khi Tập Cận Bình có thể phải rời vị trí lãnh đạo, dừng chỗ cho một nhân vật mới. Triết lý nhân sinh mến, chào quý vị khán thính giả đang theo dõi chương trình trên kênh Triết lý nhân sinh. Theo quan niệm xưa, có một câu nói rằng: thất thập tam, bát thập tứ, diêm vương bất thình, tự kỳ tẩu. Câu này có nghĩa là khi một người đến tuổi 73 hoặc 84, dù diêm vương không gọi, họ cũng có thể tự rời khỏi cõi trần. Trước đây, Mao Trạch Đông qua đời ở tuổi mụ 84, Giang Trạch Dân cũng ra đi vào đúng năm bản mệnh. Với Tập Cận Bình, ông đã bước sang tuổi mụ 73 vào năm 2025, trùng với năm bản mệnh của mình, làm dấy lên nhiều đồn đoán về tương lai của ông. Liệu Tập Cận Bình có tiếp tục nắm giữ thiên hạ, hay số mệnh đã vẽ sẵn một kết cục không thể tránh? Hãy cùng Triết lý nhân sinh tìm hiểu ngay sau đây. Trong thiên văn học cổ đại, mặt trời, mặt trăng và các vì sao tương ứng với thiên, địa, nhân trong hệ thống tam tai. Trong đó, sao mộc được gọi là tuế tinh, có ảnh hưởng mạnh mẽ đến số phận của con người. Khi một người được sinh ra, vị trí của sao mộc trong cùng hoàng đạo sẽ xác định vùng thái tuế của họ. Theo chu kỳ 12 năm, sao mộc sẽ quay lại vị trí này một lần, và khi điều này xảy ra, người đó thường phải đối mặt với những biến cố lớn trong đời. Tuy nhiên, do chu kỳ thực tế của sao mộc là 11,86 năm, nên theo thời gian, hiện tượng phạm thái tuế sẽ diễn ra sớm hơn. Khi đến năm bản mệnh, nếu sao mộc phạm thái tuế, khả năng xảy ra tai họa là rất cao. Có một câu ngạn ngữ: thái tuế đương đầu tọa, vô hỷ, khùng, hữu họa. Nghĩa là nếu sao mộc và thái tuế cùng nằm ở vị trí bản mệnh, thì trong năm đó có thể xảy ra những biến cố khó lường. Năm 2025, năm bản mệnh đầy sóng gió. Tập Cận Bình sinh năm Tỵ, và năm 2025 là năm Ất Tỵ, đúng vào năm bản mệnh của ông. Khi sao mộc chuyển động từ nghịch hành sang thuận hành hoặc ngược lại, nó thường dừng lại tại điểm giao thoa trong hơn một tháng. Điều này có thể báo hiệu một giai đoạn đầy bất trắc đối với ông Tập. Với việc tuổi mụ 73 trùng hợp với năm bản mệnh, liệu Tập Cận Bình có thể vượt qua năm 2025 bình an, hay đây sẽ là một năm đại hung với ông? Điều này vẫn còn là một ẩn số. Nhưng theo quan niệm truyền thống, những dấu hiệu thiên văn học cho thấy đây có thể là một thời điểm mang đến nhiều thử thách và thay đổi lớn. Những cá nhân sinh ra tại đời, điểm chuyển tiếp của sao mộc, thường nhận được nguồn năng lượng mạnh mẽ. Những nhân vật lịch sử như Washington, Mao Trạch Đông, Đặng Tiểu Bình, Putin và Donald Trump đều chào đời vào một trong hai giai đoạn này. Họ đã định hình thời đại của riêng mình, thậm chí có khả năng thiết lập những kỷ nguyện chính trị mới. Mao Trạch Đông sinh ngày 26 tháng 12 năm 1893, thời điểm sao mộc nghịch hành và đạt điểm chuyển tiếp tại khu vực thuộc chòm sao Kim Ngưu. Những người sinh ra trong giai đoạn này thường tích lũy được năng lượng mạnh mẽ. Điều này có thể lý giải phần nào việc ông sáng lập nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa vào năm 1949 và giữ quyền lãnh đạo suốt 27 năm. Ông ta qua đời vào ngày 9 tháng 9 năm 1976, đúng thời điểm sao mộc di chuyển từ thuận hành sang nghịch hành tại khu vực Kim Ngưu. Khi một người rơi vào vận hạn phạm thái tuyển tại điểm hoạt chuyển, năng lượng của họ sẽ bị suy giảm đáng kể. Năm 1976, sao mộc nghịch hành và phạm thái tuế sớm một năm, trùng hợp với thời điểm Mao Trạch Đông từ trần ở tuổi 84. Điều này cho thấy việc họp thái tuyển trong năm bản mệnh có thể có tác động lớn đến vận mệnh con người. Trường hợp tương tự cũng xảy ra ở Giang Trạch Dân. Người qua đời vào năm bản mệnh khi sao mộc từ nghịch hành chuyển sang thuận hành vào ngày 30 tháng 11 năm 2022, thọ 96 tuổi. Tập Cận Bình sinh ngày 15 tháng 6 năm 1953, vào thời điểm sao mộc đang thuận hành tại vị trí đầu của tròn sao Kim Ngưu. Ông có thói quen sử dụng rượu, điều này đã ảnh hưởng đến tình trạng sức khỏe. Vào tháng 7 năm 2024, sao mộc phạm thái tuyển sớm, trùng hợp với thời điểm diễn ra Hội nghị Trung ương lần thứ 3. Trong giai đoạn này, ông bất ngờ gặp vấn đề sức khỏe nghiêm trọng
do đột quỵ. Những quan chức cấp cao từng bị ông thanh trừng trước đây đã nhân cơ hội này liên minh với Trương Hữu Hiệp để tìm cách kiểm soát quyền lực quân sự của ông. Tuy nhiên, quá trình này diễn ra trong bí mật, chưa có bất kỳ thông tin chính thức nào được công bố. Đến khoảng thời gian từ tháng 9 đến tháng 10 năm 2024, khi sao Mộc dần rời khỏi khu vực Thái Tuyền, sức khỏe của ông cũng dần hồi phục sau cuộc phẫu thuật. Năm 2025 được coi là năm bản bệnh của ông Tập Cận Bình, và nếu tính theo tuổi mụ, ông đã bước sang tuổi 73, một độ tuổi mang ý nghĩa đặc biệt theo quan niệm phương Đông. Đây có thể là thời điểm đầy biến động, khi nguy cơ chính biến công khai trở nên rõ ràng hơn. Đặc biệt, tháng 1 năm 2026 đánh dấu một sự kiện thiên văn quan trọng. Sao Mộc nghịch hành và nằm trên một đường thẳng với mặt trời, sao Thủy, sao Kim, sao Hỏa và sao Diêm Vương. Đây có thể là thời điểm đánh dấu một sự chuyển đổi lớn đối với Trung Quốc. Có thể là một cuộc cách mạng thời đại, khiến ông Tập mất đi quyền lực, hoặc thậm chí gặp rủi ro về tính mạng. Đồng thời, chính quyền Trung Quốc cũng có thể đối diện với nguy cơ sụp đổ. Điều thú vị là nếu điều này thực sự xảy ra, thì lịch sử sẽ khép lại một vòng tuần hoàn. Đảng Cộng sản Trung Quốc được sáng lập bởi một nhà lãnh đạo tuổi Tỵ Mao Trạch Đông và cũng có thể kết thúc dưới thời một nhà lãnh đạo tuổi Tỵ khác, Tập Cận Bình. Trong suốt thời gian qua, nền kinh tế Trung Quốc rơi vào tình trạng bất ổn nghiêm trọng, đặc biệt là sau khi ông Tập tiếp tục nắm quyền. Nội bộ chính quyền chìm trong xung đột giữa các phe phái, trong khi ông Tập dần mất đi quyền kiểm soát quân sự. Bên trong thì chia rẽ, bên ngoài thì cô lập, tình hình ngày càng trở nên bế tắc. Điều này khiến năm 2025 được dự báo sẽ là một năm đầy sóng gió đối với ông Tập Cận Bình. Một trong những dự nguồn đáng chú ý là thiết bản đồ, mô tả một viễn cảnh đầy ẩn ý về số phận của ông Tập. Trong hình ảnh, bầu trời giữa hai ngọn núi cao xuất hiện 4 con chim màu đen bay qua từ ngọn núi này sang ngọn núi kia. Nhưng con chim màu trắng bay cuối cùng không thể vượt qua mà đâm vào ngọn núi bên phải, để lại một vết máu đỏ thẫm. Dưới bức tranh là dòng chữ, con chim lông trắng bị đụng chết ở ngọn núi này. Nếu phân tích kỹ, hình ảnh con chim trắng mang ý nghĩa biểu tượng sâu sắc. Chữ Vũ, lông chim, kết hợp với bạch, màu trắng có thể gợi nhắc đến chữ Tập trong tên ông Tập Cận Bình. Trong đàn chim có 4 con màu đen tượng trưng cho 4 nhà lãnh đạo, trước gồm Mao Trạch Đông, Đặng Tiểu Bình, Giang Trạch Dân và Hồ Cẩm Đào. Cả 4 người đều đã rơi nhiệm sở tương đối suôn sẻ. Nhưng con chim trắng tượng trưng cho ông Tập lại gặp vận hạn. Hình ảnh này có thể báo hiệu hai khả năng, hoặc chính quyền Trung Quốc sẽ chấm dứt dưới thời ông Tập, hoặc ông Tập sẽ trở thành vật hy sinh cuối cùng. Hiện tại, 3 nhà lãnh đạo trước đã qua đời, còn ông Hồ Cẩm Đào cũng đã trao quyền cho ông Tập. Nhưng đến năm 2025, sau 3 nhiệm kỳ cầm quyền, ông Tập có thể đối diện với một cuộc chính biến buộc phải từ bỏ quyền lực. Dự ngôn Thôi Bối Đồ, đặc biệt là tượng thứ 46, có đoạn tụng như sau: hữu nhất quân nhân, thân đế cung, chỉ ngôn ngã thì bạch đầu ông, đồng biên môn lý phục kim kiếm, dũng sĩ hậu môn nhập đế cung. Tạm dịch là: một quân nhân tiến vào cung vua, chỉ nói ta là ông đầu bạc. Ở cửa phía đông, thanh kiếm vàng được giấu đi. Một dũng sĩ từ cửa sau lẻ vào hoàng cung. Câu tụng thứ hai gợi mở về một cuộc ám sát hoặc một cuộc đảo chính quân sự. Trong khi đó, 3 chữ bạch đầu ông, nếu thêm nét vào chữ bạch sẽ thành chữ Tập, có thể ám chỉ đến Tập Cận Bình. Hình ảnh quân nhân mang cung cũng có thể tượng trưng cho một người mang họ Trương hoặc tên Cường, bởi cả hai chữ này đều chứa thành phần cung trong cấu trúc của chúng. Có nhận định cho rằng nhân vật quân nhân này chính là Trương Hữu Hiệp. Trong phiên họp toàn thể Trung ương vào tháng 7 năm 2024, Trương Hữu Hiệp đã công khai thách thức quyền lực của ông Tập Cận Bình. Nhờ sự ủng hộ từ các bậc lão thành, ông ta đã giành được quyền kiểm soát quân sự từ tay Tập Cận Bình. Điều đáng chú ý là chữ Trương trong tên ông chứa chữ cung, phù hợp với hình tượng quân nhân mang cung trong Thôi Bối Đồ. Ngoài ra, chữ Hiệp cũng có ý nghĩa liên quan đến hiệp sĩ hay dũng sĩ, liên kết với câu tụng dũng sĩ cửa sau nhập cung vua. Hiện nay, quyền lực thực sự trong quân đội Trung Quốc có thể không còn nằm trong tay Tập Cận Bình, mà đã rơi vào tay Phó Chủ tịch Quân ủy Trung ương Trương Hữu Hiệp. Một cách lý giải khác về hình ảnh quân nhân mang cung
là nếu kết hợp ba chữ nhất, nhân, cung sẽ tạo thành chữ Di. Có thể ám chỉ một nhân vật quân sự bên ngoài Trung Quốc. Một số người cho rằng nhân vật này chính là Donald Trump, Tổng thống Mỹ và cũng từng học trong Học viện Quân sự. Đáng chú ý, bức tranh minh họa trong Thôi Bối Đồ mô tả một người đang thực hiện điệu nhảy tương tự như phong cách của ông Trump. Có thể ông chính là nhân tố gây sức ép từ bên ngoài, buộc Tập Cận Bình phải từ chức. Ngoài ra, một điểm tương đồng thú vị khác là cả Trương Hữu Hiệp và Đặng Tiểu Bình đều sinh vào thời điểm sao mộc chuyển từ thuận hành sang nghịch hành. Trong lịch sử, Đặng Tiểu Bình từng giữ chức Chủ tịch Quân ủy, và dù không phải lãnh đạo tối cao, ông vẫn là người nắm quyền lực thực sự. Liệu Trương Hữu Hiệp có thể tạo ra một cục diện tương tự? Khi phân tích tương quan giữa các nhân vật lịch sử, có thể thấy Tập Cận Bình và Trương Hữu Hiệp đều là người quan trung. Người nào đủ dũng khí để cải cách thể chế sẽ trở thành nhân vật ghi danh sử sách. Tuy nhiên, có vẻ như Tập Cận Bình đã bỏ lỡ cơ hội này. Tương tự như những dự ngôn tượng thứ 53 trong Thôi Bối Đồ đã ám chỉ. Nếu nhìn lại lịch sử, khi chính quyền Trung Quốc được thành lập, Mao Trạch Đông tuổi Tỵ từng đối đầu với Tưởng Giới Thạch tuổi Hợi. Hiện tại, khi Trung Quốc đối mặt với khủng hoảng, Tập Cận Bình cũng tuổi Tỵ, lại đối diện với Lại Thanh Đức tuổi Hợi, đương kim Tổng thống Trung Hoa Dân Quốc. Đặc biệt, năm 2025 là năm tuổi của Tập Cận Bình, có thể mang lại nhiều bất lợi cho ông. Dự ngôn tượng thứ 54 của Thôi Bối Đồ vẽ hình 5 đứa trẻ đuổi theo một con trâu. Điều này có thể tượng trưng cho sự kiện vào năm Kỷ Sửu, năm 1949, năm mà Đảng Cộng sản Trung Quốc lên nắm quyền. Hiện nay, sau 5 thế hệ lãnh đạo gồm Mao, Đặng, Giang, Hồ và Tập, nếu Tập Cận Bình từ chức vào năm 2025, Trung Quốc sẽ rơi vào tình trạng không có người kế nhiệm rõ ràng. Những mâu thuẫn nội bộ có thể bùng phát từ đấu tranh bí mật thành xung đột công khai. Lịch sử cho thấy, những người sinh vào thời điểm sao mộc chuyển dịch thường có ảnh hưởng lớn. Trong khi đó, những ai phạm thái tuế trong cùng giai đoạn có thể mất đi năng lượng hoặc gặp đại họa. Mao Trạch Đông qua đời ở tuổi 84 khi sao mộc phạm thái tuế trong cung Kim Ngưu. Nếu chiêm tinh này tiếp tục đúng, Tập Cận Bình có thể đối diện với biến cố nghiêm trọng khi ở tuổi 73. Tóm lại, các phân tích về thiên văn học chỉ ra rằng vào tháng 1 và tháng 2 năm 2025 khi sao mộc phạm thái tuế, hoặc vào tháng 1 năm 2026 khi sao mộc nghịch hành, một biến cố lớn có thể xảy ra. Có khả năng Tập Cận Bình sẽ bị lật đổ hoặc gặp nguy hiểm. Những nhân vật có tuổi dần như Trương Hữu Hiệp và tuổi Hợi như Lại Thanh Đức có thể trở thành nhân tố đối lập mạnh mẽ đối với Tập Cận Bình tuổi Tỵ. Dự báo cho thấy, cuộc đấu tranh quyền lực trong nội bộ Trung Quốc sẽ trở nên cực kỳ căng thẳng vào năm 2025. Với áp lực từ cả trong lẫn ngoài, số phận của ông Tập có thể thay đổi đáng kể. Trên đây là những phân tích dựa trên dữ liệu lịch sử và các tiên tri cổ xưa. Liệu dự đoán này có chính xác hay không? Thời gian sẽ sớm mang đến câu trả lời. Bạn nghĩ sao về số mệnh của ông Tập Cận Bình và Đảng Cộng sản Trung Quốc? Hãy để lại bình luận và suy nghĩ của bạn cho Triết lý nhân sinh được biết ở dưới phần bình luận nhé. Có rất nhiều điều cần rút ra. Nếu bạn thấy video này trên kênh Triết lý nhân sinh có giá trị, vui lòng để lại nhận xét bên dưới. Và đừng quên thích, chia sẻ và đăng ký kênh YouTube của Triết lý nhân sinh để biết thêm những bài học ý nghĩa hơn. Cảm ơn bạn đã tham gia cùng Triết lý nhân sinh trên hành trình hướng tới việc giác ngộ và nghệ thuật của lòng trắc ẩn. Hẹn gặp lại bạn vào những video tiếp theo trên kênh Triết lý nhân sinh. Thân ái!